Xin chào mừng các bạn đã quay trở lại với Quanket News và đây là số phát sóng thứ 11. Cùng bắt đầu với nội dung của số phát sóng hôm nay nhé. Trải qua 7 năm hoạt động, Quanket Việt Nam đã không ngừng cố gắng và trở thành một công ty công nghệ hàng đầu, chuyên cung cấp các giải pháp dành cho ngành kỹ thuật cơ khí và xây dựng. Quanket đã khẳng định vị thế của mình không chỉ tại Việt Nam mà còn trong khu vực APAC qua những thành tựu mà Quanket đã đạt được. Thay mặt Quanket, chúng tôi chân thành cảm ơn sự tin tưởng và ủng hộ từ khách hàng trong suốt thời gian vừa qua. Đó cũng là động lực to lớn để đội ngũ của chúng tôi cố gắng và hoàn thiện từng ngày. Để kỷ niệm 7 năm thành lập này và đánh dấu một cột mốc quan trọng, Quanket đã thay đổi slogan với nội dung Platform and Digital Transformation. Qua việc thay đổi slogan lần này, Quanket thể hiện sứ mệnh và tầm nhìn trong 5 năm tới, vẫn là hai ngành chủ lực, xây dựng và cơ khí, và chúng tôi luôn tự tin đảm nhận tốt vai trò và sứ mệnh của mình trong việc đưa tới một giải pháp toàn diện để phục vụ khách hàng tốt hơn. Mục tiêu giúp khách hàng vượt qua những thách thức kỹ thuật và cải thiện đáng kể những hoạt động thông qua việc cải tiến con người, quy trình và công nghệ, tận dụng những giải pháp hiệu quả với nền tảng là phần mềm tiên tiến. Như thông tin ở số phát sóng lần trước, Quanket Việt Nam đã giới thiệu đến mọi người nền tảng OpenSpace với sự ấp ủ bấy lâu nay, trải qua quá trình đào tạo và kiểm tra năng lực. Vào ngày 13 tháng 10 2021 vừa rồi, Quanket chính thức trở thành đối tác chiến lược của OpenSpace tại Việt Nam. OpenSpace là nền tảng mới và đang được phát triển mạnh ở thị trường Mỹ, giúp quản lý và theo dõi từ xa tiến độ công trình. Bên cạnh đó, OpenSpace còn có thể tích hợp với nền tảng cloud của Autodesk. Các tính năng của OpenSpace dễ sử dụng, không mất nhiều thời gian để tìm hiểu và vận dụng. Chỉ cần trang bị camera 360 và ứng dụng được cài trên điện thoại hay iPad là có thể tiến hành tham quan công trường của mình. Sau khi hoàn thành, các bên tham gia dự án có thể tham quan công trường ảo mà không cần tới trực tiếp. Với nền công nghiệp số hóa hiện nay, Quanket tin rằng đây là một nền tảng không thể bỏ lỡ với các nhà thầu và chủ đầu tư. Hãy liên hệ với chúng tôi để chúng tôi có thể tư vấn đến các bạn giải pháp lý tưởng để giám sát công trường trong bối cảnh đại dịch Covid-19 hiện nay nhé. Tiếp nối chuỗi series về hướng dẫn triển khai BIM theo quyết định 348 của Bộ Xây dựng. Vừa qua, vào ngày 21 tháng 10, Autodesk đã tổ chức buổi webinar giới thiệu các dự án hàng đầu của Việt Nam tại cuộc thi giành giải thưởng sáng tạo Autodesk ASEAN 2021. Ở số phát sóng lần trước, Quanket cũng có đề cập đến các bạn về cuộc thi giành giải thưởng sáng tạo Autodesk ASEAN 2021. Giải thưởng này là giải thưởng nhằm công nhận những con người, dự án và công nghệ đứng sau những công ty tốt nhất thế giới trong lĩnh vực kiến trúc, kỹ thuật và xây dựng. Có 4 hạng mục giải thưởng đã được giới thiệu: giải thưởng nhà sáng tạo của năm, giải thưởng nhà xây dựng thế giới tốt hơn của năm, giải thưởng liên minh, giải thưởng trụ cột tương lai. Với đề cử của Việt Nam, Autodesk xác định có 9 dự án tham gia. Các đề cử tham gia đã cam kết sử dụng các giải pháp của Autodesk. Với buổi webinar lần này, Autodesk đã mời đến đại diện thành viên những dự án này để chia sẻ đến người tham dự những thành công của họ, và Autodesk cũng hy vọng qua buổi webinar này có thể truyền cảm hứng đến cho người tham dự. Cùng Quanket chiêm ngưỡng những dự án xuất sắc này nhé! Sản xuất các sản phẩm nội thất dành cho xuất khẩu đang là ngành mũi nhọn cho nền công nghiệp của Việt Nam. Tuy nhiên, để có thể tận dụng và phát huy được hết khả năng, các công ty sản xuất và chế biến gỗ cần phải tiêu chuẩn hóa quy trình sản xuất nội thất của mình. Autodesk luôn thúc đẩy sự phát triển không ngừng của ngành nội thất với các giải pháp thiết kế hoàn chỉnh như bộ sản phẩm Product Design and Manufacturing. Bên cạnh đó, để có thể gia công được những sản phẩm có mức độ phức tạp cao theo nhu cầu, hoặc tạo sự khác biệt trong cạnh tranh,
Các giải pháp cam của Autodesk sẽ giúp khách hàng ứng dụng các máy móc tốt hơn, gia công được những sản phẩm phức tạp hơn. Có thể kể đến nổi bật nhất là phần mềm Power Mill với tính năng hỗ trợ rất nhiều trong ngành sản xuất nội thất như làm việc trực tiếp với dữ liệu lưới xuất ra từ các phần mềm dựng hình phức tạp, gia công trực tiếp với dữ liệu từ máy scan 3D giúp tiết kiệm thời gian và chi phí. Với các sản phẩm kích thước lớn có thể ứng dụng cánh tay robot của Power Mill để gia công một cách linh hoạt nhất, tối ưu và giúp các công ty luôn tận dụng tốt nhất khả năng của máy móc đã đầu tư. Để có thể tìm hiểu thêm về các giải pháp của Autodesk về tiêu chuẩn hóa quy trình sản xuất nội thất, hãy truy cập link đính kèm bên dưới phần mô tả. Hoặc nếu bạn đang gặp vấn đề trong việc nâng cao khả năng sản xuất của nhà máy hay tối ưu khả năng thiết kế sản phẩm phức tạp, hãy liên hệ ngay với Quan Két Việt Nam để đội ngũ kỹ thuật của chúng tôi có thể hỗ trợ bạn kịp thời nhé. Việc mô phỏng cũng như phân tích là một công đoạn không thể thiếu trong bất kỳ quy trình thiết kế sản phẩm nào, và Autodesk cũng cung cấp các giải pháp giúp người dùng có thể phát hiện được sớm các vấn đề của sản phẩm trong quá trình thiết kế trước khi đưa vào sản xuất. Các phần mềm phân tích phần tử hữu hạn sẽ giúp người dùng có thể dự đoán hiệu suất của sản phẩm thông qua các phân tích tuyến tính, phi tuyến, nhiệt và động lực học, giúp tối ưu hóa thiết kế và kiểm tra sự thay đổi sản phẩm trong môi trường thực tế. Với các sản phẩm hỗ trợ tính toán và mô phỏng dòng vật chất sẽ giúp người dùng phân tích và mô phỏng chính xác động lực học chất lỏng, quản lý nhiệt và phân tích luồng không khí, từ đó có thể nhận biết được và đưa ra quyết định thay đổi phù hợp trong quá trình thiết kế và phát triển sản phẩm. Việc phân tích và mô phỏng dòng chảy nhựa sẽ giúp đảm bảo được chất lượng sản phẩm trong quá trình ép phun. Giải pháp của Autodesk sẽ cho phép người dùng thiết lập các thông số, điều kiện và các thành phần của khuôn, từ đó xác định được thời gian điền đầy cũng như các lỗi thông dụng của sản phẩm như lộ khí, vết hàn. Và không thể không nhắc đến khả năng phân tích và tối ưu thiết kế của Generative Design. Generative Design sẽ gợi ý rất nhiều ý tưởng thiết kế khác nhau, giúp tối ưu hóa về khối lượng, vật liệu cũng như phương thức gia công. Để có thể biết thêm về các phần mềm trong lĩnh vực phân tích và mô phỏng trên, các bạn có thể truy cập đường dẫn được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Gia công 5 trục là quá trình sử dụng máy CNC 5 trục để điều khiển chuyển động của các chi tiết trong máy hoặc dùng củ cắt bằng 5 trục riêng biệt cùng lúc. Với khả năng kiểm soát 5 trục đồng thời, các sản phẩm phức tạp sẽ dễ dàng được gia công nhanh chóng. Các lợi ích của máy CNC 5 trục như giảm thiểu thời gian gia công sản phẩm, chi tiết sẽ không cần rà gái sau mỗi trục trình để trả lại các mặt còn lại, mà chỉ cần một lần cá có thể gia công các 5 mặt của chi tiết. Tăng chất lượng bề mặt gia công. Với các chi tiết có độ phức tạp cao, phương pháp gia công 3 trục thông thường hoàn toàn không thể thực hiện được, và gia công 5 trục là một lợi thế không nhỏ cho công ty bạn. Giảm chi phí gia công. Khi đầu tư một máy đắt tiền như CNC 5 trục thì bạn có thể thực hiện gia công nhanh hơn, hiệu quả hơn, giảm nhân công và giảm các sai sót do đã đặt nhiều lần. Việc lựa chọn phương pháp gia công phù hợp với sản phẩm là yếu tố quan trọng nhất trong gia công. Mong rằng với những thông tin trên sẽ giúp bạn tiếp cận gia công 5 trục dễ dàng và tự tin hơn để bắt kịp với những xu hướng công nghệ mới cũng như đầu tư trong tương lai. Để có thể tìm hiểu thêm và gia công bằng máy 5 trục, các bạn có thể tham khảo bài viết được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Với một công ty hay một tổ chức, việc sử dụng và phối hợp nhiều hơn một phần mềm thiết kế là điều không thể tránh khỏi do nhu cầu tính chất công việc. Vì vậy, thông thường người thiết kế cần phải xuất file ra nhiều định dạng khác nhau để có thể mở trên các phần mềm khác. Ví dụ, việc sử dụng dữ liệu AutoCAD hoặc các file 3D từ phần mềm khác trên Inventor sẽ cần chuyển đổi sang các định dạng file 3D trung gian như Step, STL, SAT. Đối mặt với vấn đề này, Inventor cũng hỗ trợ giải pháp cho người dùng để thao tác với file không được thiết kế từ Inventor. Đó chính là tính năng AnyCAD. Tính năng AnyCAD là tính năng được xuất hiện đầu tiên trên Inventor 2016. Đây được coi là một điểm nổi bật của phần mềm Inventor đối với các phần mềm 3D khác. Vì thực tế, Inventor có thể mở và làm việc với hơn 20 định dạng thiết kế khác nhau. Và điều đặc biệt ở đây là tính liên kết của các file.
Khi các file 3D từ phần mềm khác có sự thay đổi, trên phần mềm Inventor cũng sẽ được đồng bộ theo, thay vì phải thực hiện các thao tác trung gian. Điều này giúp AnyCAD trở thành một tính năng vô cùng hữu ích để người dùng có thể sử dụng được các thiết kế của đồng nghiệp từ các phần mềm CAD khác, giúp rút ngắn và đơn giản hóa quá trình cộng tác giữa các thành viên. Hiện tại, tính năng AnyCAD đang hỗ trợ định dạng các CAD sau đây. Bạn có thể tham khảo bài viết được đính kèm bên dưới phần mô tả nhé. Steel Precision Group là công ty chi tiết kết cấu thép có trụ sở tại Sydney. Họ cung cấp dịch vụ chuyên biệt trong ngành thép, chủ yếu làm việc với các nhà chế tạo kết cấu thép và đôi khi họ còn làm việc trực tiếp với các nhà xây dựng. Dù khách hàng của họ là ai, nhiệm vụ của họ đều đảm nhận giống nhau, soạn thảo bản vẽ kết cấu nhà xưởng thép và các tài liệu liên quan. Steel Precision đã sử dụng Avasteel làm phần mềm mô hình hóa. Trước đó, họ đã thêm phần mềm Revit và Navisworks Manage vào bộ công cụ kỹ thuật số của họ. Có thể nói, bộ phần mềm AEC Collection đáp ứng tất cả các nhu cầu liên quan đến CAD của họ. Họ sử dụng Avasteel cho các bản vẽ chi tiết thép, còn Revit và Navisworks Manage để xử lý chuyển đổi tệp, xem xét bản thảo và tạo điều kiện giao tiếp với khách hàng. Trường hợp khách hàng đang sử dụng một phần mềm khác và không sử dụng bộ AEC Collection, rất đơn giản, công ty có thể sử dụng Navisworks Manage để chuyển đổi cả hai mô hình sang định dạng tệp NWT để các bên khác trong dự án không có bộ phần mềm Avasteel hoặc Revit có thể xem xét chúng. Jim Canis, Senior Freshman của Steel Precision đã chia sẻ rằng Revit được đa số các nhà tư vấn thiết kế mà chúng tôi làm việc cùng sử dụng và DWG là định dạng thiết kế phổ biến nhất trong ngành công nghiệp địa phương của chúng tôi. Ban đầu chúng tôi mua Avasteel vì nó tương thích với cả Revit và định dạng DWG. Steel Precision Group hiện đang sử dụng Avasteel để làm mô hình và sản xuất các bản vẽ cho một dự án bao gồm hơn 10.000 tấn thép kết cấu. Có thể thấy Revit, Navisworks Manage và Avasteel là bộ ba hoàn hảo đối với Steel Precision Group, đúng không nào? Hãy liên hệ với OneCAD Việt Nam để chúng tôi có thể tư vấn đến bạn giải pháp toàn diện của Autodesk trong lĩnh vực kiến trúc, kỹ thuật và xây dựng này nhé. Vừa rồi là tất cả những tin tức có trong số phát sóng lần này. Hẹn gặp lại các bạn ở số phát sóng tiếp theo. Chúc các bạn có một ngày cuối tuần thật nhiều niềm vui nhé.